Hello, students. We are from Vision Educational Educational System. System. My name is Teacher Toby, And I'm Miss Hien. and today we're going to be looking at Unit 1, My Hobbies, Lesson 2. True. Teacher here? Cô Hiền và thầy Toby rất vui được gặp lại các em ngày hôm nay. Hôm nay thì cô sẽ giới thiệu với các em một số phần kiến thức trong bài Unit 1, chủ đề My Hobbies, các sở thích của tôi, bài số 2 trong chương trình sách giáo khoa tiếng Anh lớp 7, tập 1. Bây giờ các em hãy cùng nghe thầy Toby giới thiệu về cấu trúc của bài học ngày hôm nay nhé. Teacher Toby. Thank you. Today we're going to be looking at first grammar, second vocabulary, third vocabulary comprehension, and finally speaking and writing tips. Teacher here? Bài học ngày hôm nay gồm có 4 phần. Phần thứ nhất là về phần ngữ pháp, phần thứ hai về phần từ vựng, phần thứ ba là một số bài tập liên quan đến từ vựng và phần cuối cùng là một số mẹo trong phần nói và phần viết. Bây giờ chúng mình hãy cùng đi vào bài học chi tiết. Teacher Toby. Thank you. Okay. First, in our grammar section, we're going to be looking at the present simple. So let's review what we learned before. So with the positive form, we begin with our subject. So I, or you, or we, or they. And then we add our verb. So I play, or we go. If we have a word that ends in O, S, double S, CH, X, or SH, we add ES onto the end of it. But otherwise, we can just add an S as well. In the negative form, we do the same thing with a subject, I or you, and then we add don't before the verb. I don't play. We also, if we talk about them, she, he, or it, we say doesn't, which is does not. Finally, if we ask questions, we ask do you, we, they, the subject, and then ask the verb. Do you play? And if we ask this question, how we answer, we say yes, the subject, do, or no, the subject, don't. So yes, I play, or no, I don't play. Teacher here? Bây giờ cô Hiền sẽ giúp các em ôn tập lại một chút về phần kiến thức của thì hiện tại đơn giản. Với thì hiện tại đơn giản thì sẽ có công thức như sau. Thứ nhất là công thức ở dạng khẳng định thì là chủ ngữ sẽ cộng với động từ. Lưu ý giúp cô với chủ ngữ là she, he, it thì động từ của mình phải thêm s hoặc là es vào đằng sau. Với những động từ kết thúc bằng o, s, ss, gs, h, sh thì chúng mình phải thêm es. Lưu ý ví dụ như động từ go, she goes at school, she goes. Sorry. Ví dụ như là với câu she goes to school at 6 thì mình ở đây có từ go kết thúc bằng âm o cho nên mình phải thêm es giúp cô. Lưu ý nhé. Với câu phủ định thì mình sẽ có chủ ngữ cộng với trợ động từ don't hoặc là doesn't tùy theo chủ ngữ giúp cô. Nhưng mà với lưu ý là khi có trợ động từ don't và doesn't rồi thì động từ của mình sẽ giữ nguyên không chia nữa. Ví dụ là she doesn't go to school at 6. Với câu hỏi thì mình sẽ đảo trợ động từ lên trước cho cô do hoặc the cộng với chủ ngữ, sau đó vẫn cộng với động từ nguyên thể. Và câu trả lời thì yes cộng với chủ ngữ cộng với do hoặc does. Và no thì chủ ngữ cộng với do hoặc doesn't. Ok, bây giờ chúng mình sẽ đi đến phần kiến thức tiếp theo nhé. Ok, Teacher Toby. Okay. So we also have our future simple, looking into the future. So the same sort of system, positive, we say student will, and then the verb. They will do it in the future. For negative, we say they won't in the future. The subject won't verb. So as an example, for positive, I will go swim, or I won't go swim.
in the future. For our questions, we ask will first, then our subject, then our verb. So, will you go swimming? Yes. Subject, I will. Or no, subject, they won't. Okay? Teacher Hien? Bây giờ cô Hiền sẽ giúp các bạn giải thích lại một chút về thì tương lai đơn. Thì tương lai là để dùng để mình nói về các cái tương lai dự định của mình, kế hoạch của mình. Thì ở đây sẽ có công thức đó là sẽ có chủ ngữ cộng với will cộng với động từ. Với thì tương lai thì rất là dễ, mình không cần phải phân biệt chủ ngữ số ít hay là số nhiều như ở thì hiện tại đơn. Dù ở chủ ngữ nào thì mình cũng cộng với will và cộng với động từ nguyên thể. I will, she will, he will đều như vậy cả. Còn với câu phủ định thì mình cũng tương tự như vậy. Và với chủ ngữ sẽ cộng với will not mà mình viết tắt là won't cộng với động từ nguyên thể giúp câu. Còn câu hỏi thì đảo will đằng trước chủ ngữ và cộng với động từ nguyên thể thôi. Và câu hỏi yes no thì sẽ là yes, I will, she will. Còn với no cộng với I want, she want. Rồi, bây giờ chúng mình sẽ đi làm vài bài tập áp dụng để hiểu hơn và nhớ hơn về công thức nhé. Teacher Toby. Okay, let's begin. Our first exercise, we need to complete the sentences using our present simple or future simple form of the verb. So our first one, we have to use the correct form of love for cartoons. But she says something not and continue this hobby in the future. So that would be where we use our future simple. Okay. So for our present simple, we have this one. Not love cartoons. The answer would be loves. Not loves in the present, which is now. But in the future, she says she will, future, not continue this hobby in the future. Teacher here? Với bài tập đầu tiên, ở đây thì mình sẽ chia dạng đúng của động từ trong ngoặc ở thì tương lai đơn hoặc thì hiện tại đơn giúp cô. Ở đây thầy Toby đã giải thích rất là kỹ câu đầu tiên, number one đúng không ạ? Ở đây thầy đã giải thích thứ nhất là câu thứ nhất là để miêu tả về sở thích hiện tại. Cho nên với từ love thì mình phải ở chia thì hiện tại đơn giản. Cho nên mà Ngọc là một ở ngôi thứ 3 số ít. Cho nên mình sẽ chia love là thêm S giúp cô. Còn với động từ ở thì tương lai ở đằng sau vì có từ in the future, một dấu hiệu nhận biết rất là dễ ở của thì tương lai, thì mình sẽ chia là will not cộng với continue. Cô dịch một chút nghĩa tiếng Việt nhé. Ngọc thì rất thích các bộ phim hoạt hình, nhưng cô ta nói rằng cô ta sẽ không tiếp tục cái sở thích đó vào trong tương lai nữa. Bây giờ mình sẽ chuyển sang number 2. Okay, let's look at number 2. So we have they usually take, so we must find the correct form of take, a lot of beautiful photos. Now, they is our subject and take is our verb. Now, in the present simple, we use the same, okay? Just take. That's why it is simple. So, subject, verb, they take. Okay, teacher here? Với câu số 2, thầy Toby đã chỉ ra cho chúng mình đó là động từ chia ở thì hiện tại đơn. Và cô lưu ý thêm một chút, ở đây có dấu hiệu nhận biết đó từ usually, đó là một trạng từ tần suất có nghĩa là thường xuyên. Họ là chủ ngữ số nhiều cho nên động từ không chia và giữ nguyên cho cô. Họ thường xuyên chụp rất là nhiều những bức ảnh đẹp. Bây giờ mình sẽ chuyển sang number 3. Okay, number 3. What something your brother do something in his free time? Now, do in his free time, this is the present. This is now. So we're using our present simple. Okay? So we are going to ask a question. So we need to ask a question for now. That would be what does your brother do now, present, in his free time? Okay, teacher here?
Với câu số 3 ở đây, thầy đã chỉ cho chúng mình đây là dấu hiệu nhận biết có từ in his free time, có nghĩa là thói quen của chúng mình, đó là vào thời gian rảnh rỗi. Anh trai của bạn thường làm gì? Cho nên là gì? Mình sẽ chia ở thì hiện tại đơn giản. Và với thì hiện tại đơn giản, chúng ở đây là your brother, cho nên mình phải trợ động từ đó là does. Và động từ đằng sau do giữ nguyên cho cô. Anh trai của bạn thường làm gì vào thời gian rảnh rỗi? Bây giờ mình sẽ chuyển sang number 4. Okay, let's look at number 4. So we say, I think 10 years Yes. from now, more people, we need to find the correct form of enjoy, gardening. Now, first, we are looking 10 years from now. That's 10 years in the future. So we're looking for our future simple. Okay. And we use the word will for the future. So I think 10 years from now, more people will enjoy gardening. Did you hear? Với câu thứ tư chúng mình có đáp án ở đây đó thì tương lai đơn. Vì ở đây có gì? 10 years from now có nghĩa là từ 10 năm trở về sau nữa thì sẽ càng nhiều người sẽ thích việc làm vườn, cho nên will cộng với động từ nguyên thể giúp cô rất là dễ. And number 5. Okay, number 5. We have a blank for you, do. This is our verb. Morning exercise every day. Now we see this is a question mark. So we're asking a question. So we're going to begin with do. Every day. This is now. So do you do? So 2 verbs, morning exercise every day. This is our present simple. Okay, did you hear? Với câu số 5 thì Toby đã chỉ ra rằng dấu hiệu nhận biết của chúng mình đó là từ everyday, đó là hàng ngày. Cho nên chắc chắn là phải thì hiện tại đơn giản rồi. Và với chủ ngữ là you thì mình mới mượn trợ động từ đó là do. Do you do? Bạn có thường xuyên tập thể dục mọi ngày không? Bây giờ mình sẽ chuyển sang câu số 6, number 6. Okay. Number 6, we have a blank. You will play, our verb. Badminton, this is our activity. Next year with a question mark. So again, we're asking a question mark. If we're talking about next year, this is in the future. Now, when we use our future simple, we use the word will to talk about the future. So we say, will you play simple badminton next year in the future? Okay, did you hear? Với câu số 6 thì mình có dấu hiệu nhận biết ở đây là có từ next year và năm tới thì chắc chắn đó là của thì tương lai đơn và mình đảo will lên trước ở trong câu hỏi và động từ play giữ nguyên. Bạn sẽ chơi cầu lông vào năm tới chứ? Bây giờ các bạn hãy kiểm tra lại đáp án giúp cô và chúng mình sẽ chuyển sang phần tiếp theo. Ok, teacher Toby. Okay, let's have a look. Okay, for exercise 2, we're going to look at this table here. Now, Nick took a survey. A survey is asking questions to many different people. He's asked questions to Nam, Son, Bing, Lee, and Hui about different hobbies and activities, watching TV, swimming, and playing badminton. He asked them when they do these things. Now, we have to look at his report and use this table to fill in the blanks. Okay, teacher Hien? Với bài tập tiếp theo, bài tập số 2, ở đây mình có một cuộc khảo sát của bạn Nick về cái sở thích của các bạn ở trong lớp. Ở đây có các bạn là bạn Nam, bạn Sơn, bạn Bình là các bạn trai và các bạn gái là bạn có bạn Lý và bạn Huế. Ở đây mình có cột thứ nhất đó là các sở thích, ví dụ như là có gì ạ? Xem tivi, bơi lội và chơi cầu lông. Thì ở đây các bạn ấy đã lần lượt trả lời là gì? Các bạn ấy làm việc đó bao nhiêu lần một tuần hay là làm hàng ngày? Đó là tần suất của cả việc là thực hiện các sở thích đó. Sau khi mình đã đọc được cái bảng này rồi thì mình sẽ thực hiện bài tập tiếp theo đó là gì? Điền các thông tin vào chỗ trống để hoàn thành sở thích của các bạn ý nhé. Bây giờ chúng mình hãy chuyển sang bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, let's have a look at the report. So Nick starts with, I asked some classmates about their hobbies and I got some interesting results. Everybody liked watching TV. Okay?
and we are continuing. So everybody, when we are talking about many, we use S. We use an S on the end of the like. So we have everybody likes watching TV. And they watch it every day. And because this is every day, this is now the present, so we just keep it as watch. Okay, present simple. I got some interesting results. Everybody likes watching TV and they watch it every day. The three boys, Nam, Song, and Bing, they not love. So we use don't love swimming. But the two girls, Li and Hui, they swimming 3 times a week. This is present, this is now, 3 times a week. So we just say go. Okay, teacher Hien? Bây giờ cô Hiền sẽ giúp các bạn giải đáp lại một chút phần đáp án vừa rồi. Với đa phần câu thứ nhất, ở đây có chủ ngữ là everybody. Everybody thì được xếp vào chủ ngữ số ít tương ứng với she, he, it. Cho nên là động từ ở đây phải thêm s giúp cô. Còn với chủ ngữ tiếp theo là chủ ngữ they, là chủ ngữ số nhiều rồi. Cho nên mình giữ nguyên không chia. Và ở đây tất cả câu đều ở thì hiện tại đơn giản rồi. Còn tiếp theo với câu số 3, ở đây với chủ ngữ là three boys thì tương ứng với chủ ngữ đó là they. Cho nên mình sẽ mượn trợ động từ là don't love. Và còn với chủ ngữ tiếp theo là Lý và Huế cũng vậy, cũng là tương ứng với J, cho nên động từ go của mình giữ nguyên không chia. Cô dịch sang tiếng Việt một chút nhé. Tôi đã hỏi một vài bạn cùng lớp với tôi về các sở thích của các bạn ý, và tôi đã có một vài kết quả rất là thú vị. Mọi người đều thích xem TV và họ xem TV mỗi ngày. Có 3 bạn trai, bạn Nam, bạn Sơn và bạn Bình thì không thích việc bơi lội. Và 2 bạn gái còn lại là Lý và Huế thì lại đi bơi 3 lần một tuần. Ok, bây giờ chúng mình sẽ chuyển sang phần tiếp theo của đoạn văn nhé. Teacher Toby. Okay. As we continue through Nick's report, we have most of them, okay, so not all, but most of them enjoy playing badminton. Now, we have playing, this is now, present, so we keep it just the same, enjoy, okay? Nam, Sun, and Hui, we have to use play badminton every day. Now, every day is present, so we keep it the same. Present simple, play. And Li play the sport 4 times a week. Now, when we're talking about Li with her name, we have to add an S. So we have plays. She plays the sport 4 times a week. Only Bing, we have to say not like. Badminton. He never something play it. So we say Bing doesn't or does not like badminton. He never, and we add an S, plays it. Okay, teacher Hien? Với những câu còn lại, ở đây mình có đầu tiên đó là câu số 5, chủ ngữ là most of them, và thì ở đây thì hiện tại đơn thì đương nhiên enjoy của mình sẽ giữ nguyên không chia. Với câu số 6, tương ứng như vậy với chủ ngữ là Nam, Sơn và Huế đều là chủ ngữ số nhiều tương ứng với they, cho nên mình sẽ giữ nguyên động từ là play. Tuy nhiên với chủ ngữ tiếp theo ở câu số 7, đó là chủ ngữ chỉ có Lý tương ứng là một người, cho nên tương ứng với đó là she thì mình sẽ động từ play phải thêm s. Còn với câu số 8 cũng tương tự như vậy, ở đây chủ ngữ chỉ có Bình thôi, cho nên là tương ứng với he, cho nên khi chuyển sang câu phủ định thì mình sẽ mượn động từ là doesn't cộng với like, và động từ like giữ nguyên không chia giúp cô. Và cuối cùng câu số 9 cũng vậy, he là chủ ngữ cho nên play phải thêm s vào giúp cô. Bây giờ cô dịch lại nghĩa một chút. Hầu hết mọi người đều thích chơi cầu lông. Nam, Sơn và Huế thì thích chơi cầu lông mỗi ngày, còn Lý thì chơi môn này 4 lần một tuần. Chỉ có Bình là không thích chơi cầu lông thôi, anh ta không bao giờ chơi môn này cả. Ok, đấy là tất cả sở thích của các bạn ý. Bây giờ các bạn hãy kiểm tra lại và chúng mình sẽ chuyển sang bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay.
Now it's your turn to take a survey of your friends and ask them about their hobbies. We've created our own table about our hobbies. We have play football, go swimming, and play basketball. Now, me, I play football at weekends, I go swimming sometimes, and I always play basketball. Hien never plays football. She goes swimming once a month, and she never plays basketball. And our friend Nam, he plays football 3 times a week. He goes swimming twice a week, and he sometimes plays basketball. Now it's your turn to ask your friends about what activities they like to do. Okay, teacher here. Với phần bài tập tiếp theo, sau khi đã đọc bài hội khảo sát của bạn Nick về các cái sở thích của các bạn cùng lớp của Nick rồi, thì bây giờ mình cũng làm một bài khảo sát tương tự như vậy với các bạn cùng lớp của mình. Ở đây cô Hiền đã làm một cái ví dụ rất là hay rồi. Ví dụ ở đây cô hỏi ý kiến của thầy Toby, của cô Hiền và một bạn Nam về các sở thích như sau là chơi đá bóng này, đi bơi lội hay là chơi bóng rổ. Ở đây thì có cả các gì ạ? Số lần các bạn ấy làm rồi. Chúng mình hãy làm tương tự như vậy với các bạn cùng lớp của mình nhé. Hãy làm thật là nhiều hơn, ví dụ các sở thích nhá. Bây giờ chúng mình sẽ chuyển sang phần hoạt động tiếp theo. Teacher Toby. Now you have your table with all the answers from your friend's survey. You need to write a report, just like Nick. So you can use the same format as Nick, starting with, I asked some classmates about their hobbies, and I got some interesting results. Teacher here? Với phần tiếp theo, sau khi đã hỏi ý kiến của các bạn của mình rồi, mình đã thực hiện một bảng khảo sát rồi, thì mình hãy viết cái bảng khảo sát đó thành một đoạn văn giống như đoạn văn của bạn Nick vừa rồi. Với phần khởi đầu cũng tương tự như vậy. Tôi đã hỏi ý kiến của các bạn cùng lớp của tôi về các sở thích và tôi đã có một kết quả rất là thú vị. Sau đó mình sẽ kể lần lượt ra các bạn nào làm sở thích nào và thời gian nào, với tần suất như thế nào, mình hãy liệt kê ra giúp cô nhé. Bằng các câu ở thí, hiện tại đơn. Rất là dễ rồi, các bạn hãy về nhà luyện tập giúp cô. Bây giờ chúng mình hãy chuyển sang phần tiếp theo. Teacher Toby. Okay. Okay, we're going to take a closer look at some grammar now. When we use verbs and we are liking, we don't say liking, we say we like, and then we use the verb and add ing to the end of the verb. So if we were to say play, I would say I like playing, like this. So we use ing after verbs for liking or not liking. The verbs would be like or love, enjoy, and also hate or not like or don't like. So I would say I like swimming or I love playing, just like this. Okay? Here we have an example. I like going to the cinema. She hates cleaning the floor. Did you hear? Bây giờ chúng mình sẽ đến với phần chủ điểm ngữ pháp thứ hai, đó là những động từ thể hiện sự yêu thích. Ở đây mình có liệt kê một số động từ đó là like, love, enjoy và hate. Có nghĩa like, love và enjoy đều có nghĩa là yêu thích rồi. Tuy nhiên với từ hate có nghĩa là ghét bỏ hoặc là đồng nghĩa với việc là không thích. Ở đây thì có một lưu ý là sau những động từ này thì động từ của cô phải thêm ing vào đằng cuối. Ví dụ ở đây cô có ví dụ là I like thì go bình thường thì mình phải có thêm đuôi ing vào. Sau động từ go mới thể hiện là gì? Sở thích. Tôi thích đi đến rạp chiếu phim. Hoặc với động từ hate, ở đây lưu ý giúp cô là mình vẫn phải chia động từ theo chủ ngữ. Vì chủ ngữ ở đây là she, cho nên mình phải thêm s vào sau hate to go. Và mình sẽ có là she hates cleaning the floor. Ok, bây giờ chúng mình để hiểu sâu hơn về cái phần vận ngữ pháp này thì chúng mình sẽ đi vào bài tập áp dụng. Teacher Toby. Okay, thank you. So now we're going to complete these sentences with these verbs using the ing on the end of them. Okay? So for our first example, we have my dad enjoys something his bike to work. Now, which verb do we use for a bike? We say ride a bike. So
My dad enjoys riding his bike to work. Teacher here? Với câu thứ nhất ở đây vì mình có cụm động từ đó là gì? Lái xe máy thì mình có từ ride his bike. Thì ở đây mình có động từ ride rồi. Nhưng mà quy tắc khi làm sao? Khi thêm đuôi ing của động từ ride ở đây là mình phải bỏ đi đuôi y và thêm ing giúp cô. Enjoy riding. Bố của tôi thì thích việc lái xe máy đi làm. Ok, mình number 2. Okay, number 2, we have my mum doesn't like something film on TV. Now, what do we say for film and TV? We watch. We watch. So, my mum doesn't like watch, ing, watching film on TV. She loves something to the cinema. Now, if we are go to the cinema, we say going to the cinema. Teacher Hien? Cô Hiền sẽ giải đáp với các em đáp án của câu thứ hai. Câu thứ hai với khoảng trống thứ nhất thì có cụm từ đó là xem phim, cho nên mình sẽ có chọn động từ là watch và mình phải chia là watching. Với khoảng trống thứ hai là đi xem phim thì mình sẽ có động từ đó là go và thêm ing và thành going cho cô. Mẹ tôi không thích xem phim ở tại nhà mà cô ta thích đi đến rạp chiếu phim. Bây giờ mình sẽ chuyển sang number 3. Number 3, we have I like something to my friends in my free time. We are going to our friends, so we say talking to them. Teacher here? Với câu thứ ba, ở đây mình có đáp án chính là talking, có nghĩa là gì? Trò chuyện với bạn của mình vào thời gian rảnh rỗi. Mình vẫn nhớ là gì? Quy tắc thêm ing cho cô nhé. Bây giờ mình sẽ chuyển sang number 4. Okay, number 4. My younger brother loves something Monopoly with me every evening. Monopoly is a board game, and we play board games. So, my younger brother loves playing Monopoly with me every evening. Did you hear? Với câu thứ tư, ở đây mình có đáp án đó chính là playing. Em trai của tôi rất là yêu thích việc chơi các trò chơi bảng với tôi hàng ngày. Ở đây mình sẽ lưu ý giúp cô đó là gì? Sau lớp mình vẫn phải là thêm verb ing cho cô. Bây giờ mình chuyển sang câu 5, number 5. Okay, number 5. They hate something noodles. They prefer rice. Now, what do we do with rice and noodles? We eat. We eat rice or we eat noodles. So, they hate eating noodles. They prefer rice. Did you hear? Với câu số 5 ở đây mình có đáp án đó chính là eating. Tại vì ở đây là có gì ạ? Ăn mì, cho nên chắc chắn mình phải chọn tượng từ eat rồi. Họ ghét việc ăn mì, họ thích ăn cơm cơ. And number 6. Okay, number 6. Does your grandma enjoy? Now, what do we have left? We have walk. So, does your grandma enjoy Walking. walking? We add the ing at the end. Does your grandma enjoy walking? Did you hear? Với câu số 6 thì mình còn từ cuối cùng thôi. Và đáp án ở đây là gì? Có phải bà của bạn thích việc đi bộ hay không? Ok, các bạn hãy kiểm tra đáp án giúp cô và chúng mình sẽ chuyển sang bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, let's move on. Okay, exercise 5. We're going to be looking at these pictures here and we're going to be writing some sentences. We need to use our verbs for liking or not liking and the ing on the end of the correct verb. Okay, so for our example, we have my cousin V here. She is cooking, but she has a sad face, so she doesn't like. So that's our verb for liking or not liking. She's sad, she doesn't like, and we can see that she is ing, cooking.
My cousin V doesn't like cooking. Teacher here? Với bài tập số 5 thì sau khi học được các cái cấu trúc về verb of liking, các động từ thể hiện sự yêu thích hoặc là không yêu thích, thì bây giờ mình sẽ áp dụng để miêu tả các bức tranh sau đây. Với bức tranh thứ nhất, bức tranh ví dụ ở đây các bạn có thể nhìn thấy là cô gái đó làm sao với mặt mếu có nghĩa là gì? Không thích việc nấu ăn thì mình có câu là V doesn't like cooking. Tương tự như vậy, các bạn hãy nhìn vào tranh số 1, số 2 hay số 3, số 4 và các bạn hãy nhìn ở đây mặt mếu hay là mặt cười. Nếu mặt cười thì có nghĩa là các bạn yêu thích, còn nếu mặt mếu có nghĩa là không thích, đúng không? Các bạn hãy nhìn thầy Toby đưa ra đáp án nhé. Teacher Toby. Okay, let's look at number 1. Now we have a picture here. And this boy is with an apple, but it looks like he is not enjoying it. So we can say he doesn't like eating, using the ing, apples. He doesn't like eating apples. Teacher here? Với bức tranh thứ nhất, ở đây là hình ảnh cậu bé không hề thích ăn táo một chút nào. Và các bạn hãy nhớ lưu ý là mình vẫn phải áp dụng cấu trúc là like cộng với verb in đằng sau, thêm mình có câu là gì? Anh ta không thích việc ăn táo. Tương tự như vậy với câu number 2. Okay, number 2. We can see these two people really happy and they are playing table tennis or ping pong. So we're going to say they, both of them, they love playing table tennis. We've got playing table tennis. Teacher here? Với câu số 2, ở đây là một mặt cười rất là tươi, có nghĩa là họ rất yêu thích việc chơi bóng bàn. And number 3. Number 3. We have a sad face and a piano. So what can we say? We can say she hates playing the piano. So we have ing playing the piano. She hates playing the piano. Did you hear? Với câu số 3, các bạn lại nhìn thấy một mặt mếu có câu là cô ta không thích việc chơi đàn piano. Và and number 4. Okay, number 4, we can see someone very happy and they're in their garden. So we say he enjoys gardening. Okay, you can see he enjoys it, gardening. Did you hear? Câu thứ 4, ở đây có một mặt cười cho chúng mình, có nghĩa là anh ta rất yêu thích việc làm vườn. And number 5. Okay, number 5, we see this girl very happy. Looks like she's doing some kind of dance. So we say she likes dancing with our ing, dancing. Did you hear? Với câu số 5, mình cũng có một mặt cười, có nghĩa là cô ta rất yêu thích việc nhảy múa. Các bạn hãy kiểm tra lại đáp án giúp cô và chúng mình sẽ chuyển sang bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, let's move on. Exercise 6, we're going to write some more sentences now. And we're going to look at what our family like to do. Okay? So we have our first one. We have an example for you. My father likes playing table tennis. So what does your father like to do? You write that here. Remember, ing after the verb. We're going to go through some more examples. Teacher Hien? Với bài tập số 6 tiếp theo, chúng mình vẫn áp dụng đó là các động từ thể hiện sự yêu thích. Nhưng bây giờ không thể hiện là sự yêu thích của bản thân mình nữa, mà là gì? Các thành viên trong gia đình mình. Các bạn hãy kể về các thành viên trong gia đình của mình. Bố mình thích gì, mẹ mình thích gì, không thích gì và mẹ mình cũng không thích gì như vậy nhé. Các bạn hãy lần lượt liệt kê ra giúp cô. Bây giờ thầy Manny vừa đưa ra một ví dụ, đó là gì? Bố tôi thích chơi bóng bàn. Thế còn bố của bạn thì sao? Bây giờ chúng mình hãy liệt kê ra nhé. Bây giờ thầy Toby sẽ đưa ra lần lượt các ví dụ giúp các bạn. Teacher Toby. Okay, let's look at some more examples. We have my father hates swimming. We have ing swimming. My mother enjoys cooking. Cooking. My mother doesn't like gardening. My brother
or my sister loves playing football. And finally, my brother or sister doesn't like reading. Teacher Hien? Vừa rồi thầy Toby vừa đưa ra một loạt các ví dụ cho các bạn thực hiện theo tại nhà. Các bạn hãy về nhà viết theo nhé. Ví dụ là bố tôi ghét việc bơi lội này. Mẹ tôi thì thích nấu ăn nhưng lại không thích làm vườn. Còn với anh trai của tôi thì thích đá bóng nhưng không thích đọc sách. Thế còn anh trai của các bạn, mẹ của các bạn và bố của các bạn thì như thế nào? Các bạn hãy về nhà suy nghĩ và viết thêm cho cô nhé. Bây giờ chúng mình sẽ chuyển sang phần tiếp theo. Teacher Toby. Okay, let's move on. Now we're going to look at some vocabulary, okay, for different hobbies and different activities. Our first one is making pottery. Làm gốm. Our second is carving wood. Điêu khắc gỗ. Third, we have unusual. Bất thường. Fourth, we have take up something. Theo đuổi cái gì. And last, we have making noodles. Lắp ráp mô hình. Okay, so repeat after me. First, we have making pottery. Making pottery. One more time. Making pottery. Well done. Okay, number 2, carving wood. Carving wood. One more. Carving wood. Okay, number 3, we're going to say unusual. Unusual. One more time. Unusual. Number 4, take up something. Take up something. One more time. Take up something. And our last one, number 5, making models. Making models. One more time. Making models. Okay, let's move on. Okay, now we're going to match our vocabulary to some pictures. You can see here we have different pictures and they're labeled A, B, C, D, E. And we have our new types of activities and pictures here. So the first one, A, we have someone, looks like he's carving wood. You can see he's got wood and tools. He's carving wood. Teacher here? Với bài tập áp dụng cho những từ vựng mình vừa mới học thì ở đây cô có 5 bức tranh, tương ứng đó là cô có 5 từ tiếng Anh. Thì các bạn hãy ghép từ với cả bức tranh tương ứng sao cho phù hợp về nghĩa. Ở đây thầy Toby đã giải nghĩa thứ nhất với bức tranh thứ nhất là các bạn nhìn thấy là gì? Cậu ta đang điêu khắc gỗ thì tương ứng với từ đó là carving wood. Ok, bây giờ thầy Toby sẽ giúp các bạn giải đáp những câu còn lại nhé. Teacher Toby. Okay, so let's have a look. We've got picture B here. Looks like these people are making something. They are making something. So we can say they are making models. Teacher here? Với câu B, đó là ở đây các bạn ấy đang lắp ghép mô hình. And number C. Okay, number C. These people look like they are on some ice with their skates. So they are ice skating. Ice skating. Với bức tranh C, ở đây là chúng mình có các bạn ấy đang trượt băng. And number D. Okay, and D. These people here look like they're doing a dance. So we say that is dancing. Với bức tranh D, đó là các bạn ấy đang nhảy múa. And the last. Finally, see here is a little pot. This person is making pottery. Making pottery. Và đáp án cuối cùng của chúng mình đó là làm gốm. Các bạn hãy kiểm tra đáp án giúp cô và chúng mình sẽ chuyển sang bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, let's move on. Okay, we're going to look at some communication now. When we want to give our opinion, this is what we think about something. We can use this structure. So you can say you find something or doing something. So
I find swimming or I find playing football, and then you use an adjective to describe it. So, I find swimming fun, or I find playing football exciting. We can also try I think that something or doing something is, and then use our adjective. So, I think swimming is fun, or I think that playing football is exciting. Just like that. So we have our example. I find playing football interesting. Everybody has a different opinion. What is your opinion? Did you hear? Với phần tiếp theo là chúng mình sẽ chuyển sang phần communication. Ở đây cô sẽ đưa ra một vài mẹo để chúng mình thực hiện trong phần nói hoặc là phần viết. Ở đây đó là việc đưa ra ý kiến cá nhân của mình về một vấn đề gì đó. Thứ nhất thì mình sẽ sử dụng với cấu trúc là find cộng với something hoặc là doing something. Sau đó là cộng với một tính từ cho cô để đưa ra ý kiến. Ví dụ việc đó có thú vị hay không, hay là vui vẻ, hay là nhàm chán. Hoặc là dùng với cấu trúc là động từ think, sau đó cộng với that hoặc với something hoặc là doing something. Nhưng lưu ý với cấu trúc với think thì mình phải có động từ to be, đó là is, sau đó mới cộng với tính từ. Ví dụ ở đây là cô có gì? I find playing football interesting. Có nghĩa là tôi thấy việc chơi đá bóng rất là thú vị. Hoặc là với think, tôi nghĩ rằng việc chơi đá bóng thú vị, đúng không? Bây giờ chúng mình hãy cùng vào bài tập áp dụng nhé. Teacher Toby. Okay, thank you. For this exercise, we need you to look at the different activities and tick what you think, your opinion of these activities. So, making pottery, do you think that that is boring, unusual, or interesting? So, tick the box that you think. For our example, we think making pottery is interesting. And then we're going to write a sentence and say, I find making pottery interesting. And then we're going to give a reason. Because I can make a pot by myself. Okay, teacher here? Với bài tập thứ hai, sau khi chúng mình đã học một số mẹo về việc đưa ra ý kiến cá nhân của mình rồi, thì đề bài có cho sẵn chúng mình một vài sở thích hoạt động ở đây. Ví dụ ở đây là làm gốm, thì theo ý kiến của cá nhân của các bạn thì ở đây là gì? Hoạt động này như thế nào? Nhàm chán, hay là không thường xuyên, hoặc là rất là thú vị, thì chúng mình hãy dùng bút tích vào ô trống cho cô. Sau đó giải thích cho cô là gì? Tôi thấy việc làm gốm thú vị bởi vì tôi có thể tự làm một chiếc bình bằng chính bản thân mình. Còn theo ý kiến của các bạn thì làm sao? Thích hoặc là không thích, đúng không? Thì các bạn hãy tự điền vào đáp án ở trong sách của mình nhé. Bây giờ chúng mình hãy đi theo các ví dụ tiếp theo nhé. Teacher Toby. Okay, let's look at the next one. We have our activity is dancing. So, what do you think of dancing? Is it boring, unusual, or interesting? For our example, we have I think dancing is unusual because I only dance at the weekend. Teacher here? Với ví dụ tiếp theo ở đây là việc nhảy múa, thì theo thầy Toby là gì? Là không thường xuyên cho lắm, bởi vì việc dancing thì thầy chỉ tham gia vào cuối tuần thôi. Còn các bạn thì sao? Các bạn hãy điền đáp án của chúng mình. Bây giờ chúng mình hãy chuyển sang number 3. Okay, number 3, we have ice skating. So is this boring, unusual, or interesting? What do you think? For our example, we have I find ice skating interesting because I can challenge myself. Ice skating is difficult. Okay, teacher here? Với câu thứ 3 ở đây mình có hoạt động đó là ice skating, có nghĩa là trượt băng. Thì theo thầy Toby thì hoạt động này rất là thú vị, vì thầy có thể thử thách bản thân mình. Việc này không hề dễ một chút nào đâu nhá. Bây giờ chúng mình hãy chuyển sang number 4. Okay, number 4, we have making models. Making models. Is this boring, unusual, or interesting? What do you think?
For our example, we have, I think making models is boring because it takes too long. It takes a long time to make models. Teacher Hien? Với ví dụ tiếp theo đó là việc lắp ráp mô hình thì thầy nghĩ rằng việc đó rất là nhàm chán bởi vì việc đó rất là tốn nhiều thời gian với thầy. Thầy không thể ngồi tốn nhiều thời gian vào một việc như vậy. Bây giờ chúng mình hãy chuyển sang ví dụ tiếp theo. Teacher Toby. Okay. Now we have carving wood. Do we think this is boring, unusual, or interesting? For our example, we have, I find carving wood boring because it's too hard for me. It's very difficult. Teacher Hien? Với ví dụ tiếp theo ở đây là việc điêu khắc gỗ thì thầy Toby việc đó rất là nhàm chán bởi vì việc đó quá khó với thầy. Thầy không thể ngồi mà điêu khắc tỉ mỉ một thứ được. Bây giờ chúng mình sẽ chuyển sang ví dụ tiếp theo nhé. Teacher Toby. Okay, thank you. Now we have a communication activity for you. We would like you to interview a class friend about the hobbies that they do. So take notes and then you're going to present your answers to the class. So you're going to interview, ask questions to your classmate about their hobbies. Teacher Hien? Với phần tiếp theo là một phần áp dụng cho các bạn. Đó là bây giờ chúng mình cùng thực hành nói với bạn cùng lớp của mình. Bây giờ mình sẽ hỏi bạn cùng lớp của mình sở thích của bạn là gì và lý do tại sao bạn ấy lại thích như vậy. Bây giờ thầy Toby để giúp các bạn đưa ra một ví dụ và các bạn hãy điền theo ví dụ đó nhé. Teacher Toby. Thank you. Here we have an example of how to interview your friend. So we have at first the question, what do you think about making pottery? You can change that to, what do you think about swimming? You could also ask, how do you find making pottery? Or how do you find ice skating? Your friend would then tell you, I think it is, and then use an adjective. It is boring or unusual or interesting. They can say, I find it fun or exciting. Then you can ask them, why? Why do they think that? And they will tell you, because. So I think making pottery is boring. You say, why? Because it takes a very long time. You can then say, will you take up making pottery in the future? Remember, will for the future. And they might say, yes, I will. Or, I'm not sure. Okay, Teacher Hien? Vừa rồi thầy Toby đã đưa ra một mẫu để chúng mình có thể thực hiện theo cái bài hội thoại, bài phỏng vấn của mình. Ở đây có câu hỏi là gì? Bạn nghĩ gì về việc làm gốm? Thì mình có thể thay vào các hoạt động khác như là gì? Swimming, bơi lội hay là gì? Trượt băng, đúng không? Sau đó thì mình sẽ trả lời việc đó cộng với tính từ. Việc đó cậu thì thú vị hay là nhàm chán? Và lý do tại sao mình lại cảm thấy thú vị hay nhàm chán như vậy? Thì các bạn hãy áp dụng cấu trúc vừa rồi là to I cộng với gì ạ? Five cộng với doing hoặc là something cộng với tính từ giúp cô để thể hiện cái ý kiến cá nhân của mình nhé. Bây giờ các bạn hãy cùng thực tập với bạn cùng lớp của mình. Còn bây giờ chúng mình sẽ chuyển sang phần tiếp theo. Teacher Toby. Okay, thank you. Now, we're going to review. We went through our grammar, our vocabulary, then our vocabulary comprehension, and then finally our speaking and writing tips. Teacher Hien? Bây giờ cô Hiền sẽ giúp các em ôn tập lại kiến thức của bài ngày hôm nay. Với phần đầu tiên là phần ngữ pháp. Phần ngữ pháp của mình thì có những chủ điểm chính sau đây. Thứ nhất là chúng mình cùng ôn tập lại phần thì hiện đơn và thì tương lai đơn. Thì cô Hiền đã đưa ra cho các bạn các công thức rồi. Thì các bạn hãy về nhà xem lại giúp cô. Tiếp theo là với công thức của gì ạ? Động từ verb of liking là các động từ thể hiện sự yêu thích hoặc là không yêu thích. Thì đằng sau là cộng một verb ing. Thì các bạn hãy nhớ quy tắc thêm verb ing cho cô nhé. Sau các động từ like, love, enjoy hoặc là hate. Tiếp theo là phần từ vựng. Ở đây cô đã có bổ sung thêm một số từ vựng thể hiện các hoạt động, thể hiện sở thích của mình. Ví dụ như là gì? Làm gốm này, điêu khắc gỗ này, hay là trượt băng. Thì các bạn hãy về nhà học thêm giúp cô. Và cuối cùng đó là các phần gì ạ? Phần các mẹo để trong bài nói và bài viết. Thì ở đây cô đã đưa ra cấu trúc là gì?
find something hoặc doing something cộng với tính từ, hoặc là think cộng với does cộng với doing, hoặc là doing something cộng với is và cộng với tính từ để thể hiện cá nhân của mình, ý kiến cá nhân là việc đó làm như thế nào, có hay hay không, hay là gì, nhàm chán, thì các bạn hãy về nhà thực hành thêm giúp cô. Và bây giờ thì Toby sẽ giới thiệu về bài học tiếp theo. Teacher Toby. We also gave you some speaking tasks. We asked you to interview your friends and ask them about when they do their hobbies. So, when do you play football? Something like this. We also asked you to write your opinion. What do you think about something? So, I think making pottery is boring. Or, I think ice skating is interesting. We've come to the end of the lesson today, but next lesson we're going to continue with Unit 1, My Hobbies, Lesson 3. Bài học tiếp theo của chúng mình đó vẫn là chủ đề My Hobbies trong Unit 1, nhưng mà ở đây phần Lesson 3 rồi. Bây giờ thầy cô phải nói trời tạm biệt các bạn rồi. Bye bye. Bye bye. See you again. See you again.